Sáu vũ khí thần thoại đạt sức mạnh đã được tìm thấy. Chào mọi người, trong video hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau quay trở về với lịch sử nhân loại trước đây. Thời điểm mà những anh hùng huyền thoại hay những bậc quân vương dũng mạnh nhất ghi danh tên tuổi của mình bằng những thứ vũ khí tuyệt vời, mạnh mẽ và sắc bén. Bạn có đoán ra đó là những thứ vũ khí nào không? Gợi ý cho các bạn nhé, nó được mệnh danh là vua của các loại binh khí. Và hiện tại, một trong số chúng đã được con người ngày nay tìm thấy. Và tất nhiên, nó cũng mang theo những truyền thuyết và lịch sử để lại về sức mạnh, sự kỳ bí, rùng rợn với những lời nguyền chết chóc. Để biết đó là loại vũ khí nào, chúng ta hãy cùng theo dõi video 6 vũ khí thần thoại đầy sức mạnh đã được tìm thấy. Mời mọi người cùng xem. 6 vũ khí thần thoại đầy sức mạnh đã được tìm thấy. 6. Thanh gươm Excalibur. Nếu bạn nào đã từng xem bộ phim về huyền thoại vua Arthur của đạo diễn Guy Ritchie, chắc đã không còn xa lạ gì với thanh gươm huyền thoại Excalibur. Tương truyền rằng, thanh gươm Excalibur được tiên nữ của hồ nước trao cho vua Arthur sau khi ông làm gãy thanh gươm trong đá của mình bởi cuộc chiến ở Pelennor, và nó đã trả lại hồ nước sau khi vua Arthur qua đời. Những truyền thuyết trên đã truyền vào quên lãng sau hàng nghìn năm, nhưng một bé gái người Anh đã vô tình tìm thấy thanh gươm được cho là của vua Arthur khi đi du lịch cùng gia đình mình. Nếu đó thật sự là thanh gươm Excalibur, vậy phải chăng cô bé này chính là hậu duệ của vua Arthur? Còn ở Việt Nam, nếu bạn may mắn tìm thấy một thanh gươm ở hồ Hoàn Kiếm, thì cũng có thể bạn là hậu nhân của vua Lê Lợi đấy. 5. Thanh kiếm Georgiou. Thanh kiếm huyền thoại này thuộc về Charles Đại Đế, vị vua vĩ đại của người Franc cách đây 1.200 năm. Lãnh thổ ông cai trị bao gồm cả Đức và Pháp. Những chiến công của ông đều có sự giúp sức của thanh kiếm Georgiou. Truyền thuyết cho rằng thanh kiếm sở hữu ma lực đáng sợ, với khả năng thay đổi màu sắc 30 lần trên ngày và sáng như ánh mặt trời. Sau khi hoàng đế Charles qua đời, thanh kiếm Georgiou huyền thoại được sử dụng trong lễ đăng quang của các vị vua Pháp. Hiện nay có 2 thanh kiếm được cho là kiếm Georgiou được lưu giữ ở 2 nơi là bảo tàng Louvre của Pháp và kho báu hoàng gia Áo Scarkammer Relic tại Viên. Bạn có nghĩ một trong 2 thanh kiếm là hàng phác không? Bởi Georgiou chỉ có một. 4. Bảo kiếm Wallace. Có rất nhiều người biết tới vị anh hùng William Wallace qua bộ phim điện ảnh ấn tượng Braveheart của đạo diễn kiêm diễn viên Mel Gibson, được công chiếu vào năm 1995. Wallace là người dẫn đầu lực lượng khởi nghĩa Scotland chống lại vua Edward I của nước Anh. Tên tuổi của Wallace nổi như cồn từ ngay sau chiến thắng quân Anh tại trận địa lẫy lừng Cold Stirling năm 1297, và gắn với cuộc đấu tranh của vị anh hùng này là thanh bảo kiếm được cho là dài 1,68 m, nặng 2,7 kg. Nhưng ngay sau khi vị anh hùng William Wallace bị hành quyết vào năm 1305, thanh kiếm cũng mất dấu. Cho đến thế kỷ 19, nhờ công của các nhà nghiên cứu, người ta mới thấy rõ hình dạng của thanh kiếm ở đài tưởng niệm quốc gia Wallace tại Stirling, Scotland. 3. Thanh kiếm huyền bí Duranda. Điều làm nên sự đặc biệt của thanh kiếm này chính là trong hàng trăm năm, Duranda bị gắn trong các vách đá phía trên nhà thờ nhỏ Notre Dame ở Rocamadour, Pháp. Các tu sĩ ở đây cho rằng nó là bảo kiếm của hiệp sĩ Roland, và thanh kiếm huyền thoại này đã mang về cho chủ nhân của nó nhiều chiến thắng vẻ vang, trải dài từ Pháp, Ý cho đến Scotland và xứ Wales. Tuy nhiên, ở trận chiến cuối cùng, nhằm tránh vũ khí của mình rơi vào tay kẻ thù, hiệp sĩ Roland đã cắm nó vào vách đá và tạo nên truyền thuyết đến tận ngày nay. Đã có không ít người muốn rút thanh kiếm ra khỏi vách đá, nhưng chưa một ai có thể di chuyển nó ra khỏi vị trí. Bất chấp họ sở hữu một sức khỏe phi thường. Các bạn hãy thử đến đây và rút thanh kiếm, biết đâu bạn sẽ trở thành một anh hùng thần thoại như Roland. 2. Thanh kiếm quyền lực Kusanagi. Trong tiến trình phát triển của đất nước mặt trời mọc, kiếm đã trở thành vật bất ly thân đối với các vương triều ngự trị. Trong đó, thanh kiếm Kusanagi được coi là biểu trưng của hoàng gia Nhật Bản và được xem là biểu tượng của nữ thần mặt trời. Bởi theo truyền thuyết, Kusanagi được tìm thấy trong xác của một con rắn 8 đầu. Vì lẽ đó, hoàng gia Nhật Bản đã sử dụng ủy quyền cũng như sức mạnh thần thoại của thanh kiếm để cai trị thần dân. Và sự hiện hữu của nó không được công bố với công chúng trong suốt nhiều thế kỷ qua. Chính điều này càng làm cho nó trở nên bí ẩn và khiến nhiều người sợ hãi, cũng như theo dệt những câu chuyện nhuốm màu sắc hoang đường về thanh kiếm này, và nó trở thành một trong những thanh gươm bí ẩn nhất trên thế giới. 1. Bảo kiếm uống máu Muramasa. Nhà văn Kim Dung đã từng xây dựng nên một ỷ thiên kiếm đầy yêu nghiệt khi nằm trong tay Duyệt Tuyệt Sư Thái. Thì ở Nhật Bản cũng đã từng tồn tại một thanh ma kiếm Muramasa, thanh kiếm cổ của người Nhật Bản, được cho là có sức hủy diệt ghê gớm.
Truyền thuyết cho rằng người nào sử dụng thanh kiếm buộc phải để nó thấm máu người. Nếu thanh kiếm Muramasa không được thỏa mãn cơn khát máu thì người sử dụng kiếm sẽ bị giết hoặc phải tự tử. Có rất nhiều câu chuyện về những người sử dụng thanh kiếm Muramasa trở nên điên dại hay bị giết chết. Từ đó, nó càng làm cho người ta tin rằng thanh kiếm là vũ khí bị nguyền rủa. Truyền thuyết là thế, nhưng giờ đây, bảo kiếm Muramasa được lưu giữ tại Bảo tàng Quốc gia ở Tokyo, Nhật Bản. Vì thế, lời nguyền có lẽ không còn hiệu nghiệm nữa rồi. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video hôm nay. Mọi ý kiến của các bạn hãy để lại trong phần bình luận nhé. Các bạn cũng có thể chia sẻ video đến bạn bè và người thân của gia đình mình cùng xem. Và đừng quên nhấn theo dõi để nhận được những video mới nhất của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!